Hành tinh của chúng ta là một nơi có sức mạnh phi thường và vẻ đẹp đến nghẹt thở. Chúng ta thường ngước nhìn bầu trời để xem bão, ngắm mây tụ lại và sét xé toạc bầu trời. Nhưng đôi khi, những cơn bão lớn nhất không đến từ trên cao mà từ sâu bên trong lòng đất. Hãy tưởng tượng một ngọn núi cổ kính và rộng lớn đang thức giấc sau giấc ngủ dài. Nó không chỉ phun lửa và khói, nó còn giải phóng cả cơn bão của riêng mình. Đây là thế giới của sét núi lửa, một hiện tượng vừa đáng sợ vừa vĩ đại. Đó là một màn trình diễn hiếm có và ngoạn mục, nơi một vụ phun trào núi lửa tạo ra cơn bão sét của riêng nó. Vẽ lên bầu trời những tia lửa điện trên nền tro bụi cuồn cuộn và đá nóng chảy. Đó là minh chứng thực sự cho những lực lượng nguyên thủy, không thể thuần hóa, đã định hình thế giới của chúng ta qua hàng thiên niên kỷ. Sự kiện phi thường này, thường được gọi là cơn bão bẩn, là một trong những cảnh tượng trực quan ấn tượng nhất của tự nhiên. Vậy, làm thế nào một ngọn núi phun đá và tro bụi lại có thể tạo ra sét? Bí mật nằm ở sự ma sát và hỗn loạn đáng kinh ngạc bên trong cột phun trào. Khi một ngọn núi lửa phun trào, nó không chỉ giải phóng dung nham, nó bắn một hỗn hợp khổng lồ gồm tro, mảnh đá và khí nóng lên cao vào bầu khí quyển với tốc độ cực lớn. Những hạt này có kích thước từ bụi mịn đến sỏi lớn hơn, bị trộn lẫn dữ dội trong cột khói đang bốc lên. Khi chúng va chạm và cọ sát vào nhau hàng ngàn, thậm chí hàng triệu lần mỗi giây, chúng tạo ra tĩnh điện. Nó rất giống với việc bạn lê chân trên thảm vào một ngày khô ráo, tích tụ một lượng điện nhỏ khiến bạn bị giật nhẹ khi chạm vào tay nắm cửa. Tuy nhiên, quy mô bên trong một cột khói núi lửa lớn hơn không thể tưởng tượng được. Quá trình này được gọi là sạc điện do ma sát, tách các điện tích dương và âm trong đám mây. Các hạt tro nhỏ hơn, nhẹ hơn có xu hướng tích điện âm và được mang lên cao hơn vào cột khói do lực phun trào. Sự tách biệt điện tích này biến toàn bộ cột tro và khí thành một cục pin tự nhiên khổng lồ, chứa tiềm năng điện khổng lồ. Bản thân bầu khí quyển không thể giữ sự mất cân bằng điện khổng lồ này mãi mãi. Tự nhiên luôn tìm kiếm sự cân bằng, một cách để cân bằng mọi thứ. Để hiểu rõ hơn quá trình này, chúng ta hãy tưởng tượng cột phun trào như một chiếc máy lắc khổng lồ, thẳng đứng. Bên trong chiếc máy lắc này là vô số mảnh đá và tro nhỏ li ti. Khi núi lửa phun vật chất này lên cao, mọi thứ bị tung hứng và trộn lẫn với nhau trong một cơn cuồng nộ dữ dội, hỗn loạn. Mỗi va chạm giữa hai hạt là một cơ hội để truyền một điện tích nhỏ. Một hạt nhỏ hơn, nhẹ hơn có thể va chạm với một hạt lớn hơn, nặng hơn. Trong quá trình trao đổi này, hạt nhỏ hơn có thể lấy đi một electron, trở thành điện tích âm, trong khi hạt lớn hơn còn lại với điện tích dương. Bây giờ, hãy nhân sự kiện đơn lẻ này với hàng nghìn tỷ. Tất cả đều xảy ra cùng một lúc. Kết quả là một môi trường điện động và thay đổi nhanh chóng. Luồng không khí mạnh mẽ của vụ phun trào hoạt động như một máy phân loại. Nó dễ dàng nâng các hạt tro nhỏ hơn, tích điện âm lên đỉnh cột khói, tạo ra một vùng tích điện âm rộng lớn trên bầu trời. Các hạt nặng hơn, tích điện dương phải vật lộn chống lại luồng không khí. Một số nằm lại ở phần dưới của cột khói, trong khi những hạt khác bắt đầu rơi trở lại trái đất dưới tác dụng của trọng lực. Bây giờ, mọi thứ đã sẵn sàng. Chúng ta có một cực âm khổng lồ ở đỉnh đám mây và một cực dương khổng lồ ở phía dưới. Không khí giữa hai vùng điện đối lập này hoạt động như một chất cách điện nê, cố gắng giữ chúng tách biệt. Nhưng sự tích tụ điện tích không ngừng. Áp suất điện, hay điện áp, tăng lên mức cực đoan, lớn hơn nhiều so với bất cứ thứ gì chúng ta có thể tạo ra nhân tạo. Tại một thời điểm nhất định, không khí không thể chịu được áp lực khổng lồ này nữa. Nó bị phá vỡ. Một kênh không khí siêu nóng, dẫn điện, được gọi là plasma, hình thành ngay lập tức. Kênh này là đường dẫn cho tia sét. Trong một tia chớp sáng hơn mặt trời, các điện tích âm và dương lao vào gặp nhau, trung hòa sự mất cân bằng trong một sự phóng điện năng lượng ngoạn mục. Toàn bộ quá trình này có thể xảy ra với tốc độ và sự lặp lại đáng kinh ngạc. Chúng ta có thể thấy sét đánh trong đám mây, từ đỉnh âm đến đáy dương. Đây được gọi là sét trong đám mây. Hoặc, nếu điện tích đủ mạnh, nó có thể phóng từ đám mây thấp tích điện dương xuống mặt đất tích điện âm, tạo ra một cú sét đánh từ đám mây xuống đất cổ điển. Mỗi tia chớp làm nóng không khí xung quanh nó đến nhiệt độ nóng hơn bề mặt mặt trời, khiến nó giãn nở một cách bùng nổ. Sóng xung kích từ sự giãn nở này là cái mà chúng ta nghe thấy như tiếng sấm, hoàn thành trải nghiệm bão bẩn.
Đó là một hậu quả đẹp đẽ, dữ dội và hoàn toàn tự nhiên của lửa gặp không khí. Lịch sử, cả cổ đại và hiện đại, đều đầy rẫy những ghi chép về những cơn bão lửa đáng kinh ngạc này. Một trong những ví dụ lịch sử nổi tiếng nhất đến từ vụ phun trào thảm khốc của núi Vesuvius vào năm 79 sau công nguyên, đã chôn vùi các thành phố La Mã, Pompeii và Herculaneum. Tác giả La Mã Pliny the Younger, người đã chứng kiến vụ phun trào từ xa, đã viết một mô tả chi tiết về sự kiện này. Ông mô tả một đám mây đen đáng sợ bốc lên từ ngọn núi, mà ông nói là bị xuyên thủng bởi những tia lửa, khác với sét đánh thông thường ở chỗ chúng lớn hơn. Ông đã, mà không biết khoa học, cung cấp một trong những mô tả đầu tiên và sống động nhất về sét núi lửa trong lịch sử được ghi lại. Trong nhiều thế kỷ, những người chứng kiến các vụ phun trào lớn đã nói về những hiện tượng lửa này, thường gán chúng cho những vị thần giận dữ hoặc những sinh vật thần thoại. Ngày nay, khoa học cho phép chúng ta nhìn gần hơn để hiểu được vật lý phức tạp đằng sau màn trình diễn có vẻ siêu nhiên này. Nhưng sự hiểu biết này không làm giảm đi sự kỳ diệu sâu sắc, nguyên thủy của nó. Vụ phun trào núi lửa Eyjafjallajökull ở Iceland năm 2010 đã trở nên nổi tiếng toàn cầu, không chỉ vì làm gián đoạn giao thông hàng không, mà còn vì những hình ảnh tuyệt đẹp về sét núi lửa xuất hiện. Các nhiếp ảnh gia đã cắm trại hàng ngày, bất chấp cho bụi rơi, để chụp những bức ảnh ngoạn mục về những tia sét rực rỡ nhảy múa trong đám khói phun trào tối tăm, cuồn cuộn. Những hình ảnh này đã đưa hiện tượng này đến với khán giả toàn cầu, thể hiện sức mạnh nghệ thuật thô sơ của hành tinh chúng ta, theo một cách mà chỉ lời nói thôi không thể làm được. Đó là sự kết hợp hoàn hảo giữa một sự kiện tự nhiên mạnh mẽ và công nghệ hiện đại. Một sự kiện đáng chú ý khác xảy ra ở Chile với vụ phun trào núi lửa Calbuco vào năm 2015. Sau hơn 4 thập kỷ không hoạt động, Calbuco đã bùng nổ, phun một cột tro bụi cao hơn 15 km lên bầu trời. Khi màn đêm buông xuống, vụ phun trào đã tạo ra một trong những cơn bão sét núi lửa dữ dội và được ghi lại rõ ràng nhất từng được chứng kiến. Trong nhiều giờ, một trận sét liên tục đã chiếu sáng đám mây tro khổng lồ từ bên trong, tạo ra một cảnh tượng trông như từ một thế giới khác. Các hãng tin tức và cá nhân trên toàn cầu đã chia sẻ đoạn phim, bị mê hoặc bởi cường độ và vẻ đẹp siêu thực của màn trình diễn. Những sự kiện này, từ những quan sát cổ xưa ở Vesuvius đến những thước phim độ nét cao từ Chile và Iceland, không chỉ làm chúng ta say mê. Chúng cung cấp dữ liệu vô giá cho các nhà khoa học. Bằng cách nghiên cứu tần suất, cường độ và vị trí của các tia sét, các nhà núi lửa học có thể tìm hiểu thêm về chính vụ phun trào. Hoạt động điện có thể tiết lộ thông tin về kích thước của các hạt tro, chiều cao của cột khói và cường độ tổng thể của vụ phun trào. Bằng cách này, những cơn bão đẹp đẽ và đáng sợ này phục vụ một mục đích thực tế, hoạt động như một hệ thống giám sát tự nhiên, giúp chúng ta hiểu rõ hơn và dự đoán hành vi của những người khổng lồ đang ngủ này. Chứng kiến sét núi lửa, dù trực tiếp hay qua ống kính, là trải nghiệm một cảm giác kinh ngạc sâu sắc. Đó là một khoảnh khắc khiêm tốn. Quy mô tuyệt đối của sự kiện, một ngọn núi thở ra lửa vào bầu trời, làm lu mờ sự tồn tại của con người và kết nối chúng ta với thời gian địa chất sâu xa của hành tinh. Đó là một màn trình diễn của tự nhiên hoang dã, một lời nhắc nhở rằng, dù chúng ta có tiến bộ đến đâu, chúng ta vẫn là cư dân của một thế giới bị chi phối bởi những lực lượng vượt xa tầm kiểm soát của chúng ta. Cảm giác kinh ngạc này không bắt nguồn từ nỗi sợ hãi, mà từ sự trân trọng sâu sắc đối với sự phức tạp và uy nghi của thế giới tự nhiên. Đó là một khoảnh khắc gạt bỏ những ồn ào của cuộc sống hiện đại, và chỉ còn lại cảnh tượng thô sơ của sự sáng tạo và hủy diệt đan xen. Hiện tượng này bắc cầu giữa thần thoại và khoa học. Đối với các nền văn hóa cổ đại, một cảnh tượng như vậy chắc chắn là tác phẩm của các vị thần. Một vị thần bầu trời chiến đấu với một vị thần núi. Dễ hiểu tại sao. Câu chuyện trực quan quá mạnh mẽ, quá hoành tráng về phạm vi, đến nỗi dường như nó đòi hỏi một lời giải thích thần thoại. Tuy nhiên, ngày nay, chúng ta có thể đánh giá cao nó trên hai cấp độ cùng một lúc. Chúng ta có thể cảm nhận sự kinh ngạc nguyên thủy mà tổ tiên chúng ta chắc hẳn đã cảm thấy, đồng thời hiểu được vật lý thanh lịch của sự tích điện, do ma sát và sự phóng điện trong khí quyển. Quan điểm kép này làm phong phú thêm trải nghiệm, cho phép chúng ta chiêm ngưỡng không chỉ bản thân cảnh tượng, mà còn cả những quy luật tự nhiên phức tạp tạo ra nó.
Nghiên cứu về sét núi lửa có ý nghĩa quan trọng đối với tương lai của chúng ta. Đối với các nhà khoa học, đó là một công cụ quan trọng, giám sát hoạt động điện của một ngọn núi lửa đang phun trào, có thể cung cấp dữ liệu thời gian thực về những mối nguy hiểm mà nó gây ra. Sự gia tăng sét có thể báo hiệu một giai đoạn phun trào giàu cho hơn, và do đó nguy hiểm hơn. Đây là thông tin quan trọng đối với các cơ quan hàng không và các cộng đồng lân cận. Đó là một hệ thống cảnh báo sớm tự nhiên, được viết bằng những tia sáng trên bầu trời. Bằng cách giải mã ngôn ngữ sét này, chúng ta có thể bảo vệ mình tốt hơn khỏi sức mạnh to lớn của núi lửa, biến một cảnh tượng tự nhiên thành một công cụ cứu sinh. Cuối cùng, sét núi lửa là một biểu tượng mạnh mẽ của sức sống hành tinh của chúng ta. Nó cho chúng ta thấy rằng trái đất không phải là một quả cầu đá tĩnh, mà là một hệ thống sống, thở và năng động. Đó là một thế giới của những sự tương phản đáng kinh ngạc, của nhiệt độ cực cao và lạnh điện, của sự sáng tạo sinh ra từ hỗn loạn, của vẻ đẹp được tìm thấy trong sự hủy diệt. Những cơn bão lửa này thách thức chúng ta nhìn sâu hơn, để hiểu các lực lượng định hình thế giới của chúng ta và không bao giờ đánh mất cảm giác kỳ diệu của mình. Chúng là một lời nhắc nhở thoáng qua, rực rỡ về hành tinh đáng kinh ngạc, bí ẩn và mạnh mẽ mà chúng ta có vinh dự gọi là nhà, một kiệt tác thực sự của thế giới tự nhiên.